6 tháng Chạp năm 2012, chúng ta đang ở tại thiền đường Nước Tĩnh trong khóa tu An Cư Kiết Đông 2012-2013. Mỗi khi chúng ta nói tới đạo học, spirituality, người ta nghĩ tới phương Đông nhiều hơn là phương Tây. Mỗi khi nói tới khoa học thì mình nghĩ tới phương Tây nhiều hơn phương Đông. Và thế kỷ này là một thế kỷ mà trong đó khoa học với đạo học có thể tới gần nhau. Và cái sự va chạm giữa hai cái có thể đưa lại những cái rất là bất ngờ, rất là hay. Tư tưởng Tây phương trong những ngàn năm vừa qua đó, chú trọng nhiều về đời sống xã hội, đời sống hàng ngày, dân chủ, tự do và sự sống hàng ngày. Thực tế, vì vậy cho nên chuyên về khoa học nhiều hơn, khoa học phân tích, tìm hiểu và chinh phục thiên nhiên và áp dụng vào đời sống hàng ngày để cho có tiện nghi nhiều hơn. Technology, sociology, technology, xã hội học, nhân chủng học và kỹ thuật, khoa học kỹ thuật. Còn Đông phương thì chú trọng nhiều hơn tới đạo học, tâm linh. Cho nên chúng ta có những nền đạo học như là Ấn Độ giáo, Phật giáo, Khổng giáo, Đạo giáo, vân vân. Chính Thiên Chúa giáo, Christianity cũng đã đến từ phương Đông, chứ không phải là một sản phẩm của Tây phương. Thiên Chúa giáo, Christianity là một sản phẩm của Trung Đông, Middle East. Rồi mỗi khi mà Tây phương gặp những cái khổ đau, những khó khăn thì thường hay nhìn về phương Đông để tìm sự an ủi trong cái chất liệu tâm linh, và thường hay đem nhập cảng những cái chất liệu tâm linh từ Đông phương qua. Và Cơ Đốc giáo là một trong những cái mà Tây phương đã du nhập từ phương Đông để mà làm lắng dịu những khổ đau, để tìm một cái chỗ nương tựa. Nhưng mà tại vì cái khuynh hướng suy nghĩ theo kiểu lưỡng nguyên đó, dualistic thinking, cho nên Tây phương đã làm biến chất Cơ Đốc giáo. Christianity nó bị biến chất, denaturalized, là tại vì cái khuynh hướng suy tư phân tích, chia sẻ và lưỡng nguyên. Cho nên chúng ta thấy rõ ràng rằng là giữa tạo hóa, creator, với tạo vật nó có một sự ngăn cách.
Tạo hóa chỉ có thể là tạo hóa thôi, không phải là tạo vật. Tạo vật tức là creature, còn tạo hóa là creator. Trong khi Đông phương á, thì nghĩ rằng, thấy rằng nếu mình nhìn vào tạo vật thì mình có thể thấy được tạo hóa. Cũng như khi nhìn vào con á, thì thấy được cha. Ở trong cái tư duy của Tây phương thì cái chất liệu hiền thánh á, nó không có dính líu gì với cái chất liệu phàm tục, phàm phu. Le sacré et le profane nó khác nhau. Nếu là thánh thần thì chỉ có thể là thánh thần thôi. Mình nếu là phàm phu tục tử thì chỉ là phàm phu tục tử thôi. Con người chỉ là những người tội lỗi, gọi là sinner, pesher. Con người không thể nào tự cứu được, phải có một đấng hiền thánh mới cứu được cho mình. Vậy cho nên giữa thánh và phàm nó có sự ngăn cách, giữa le sacré le profane nó có sự ngăn cách. Vậy cho nên cái sự cảm thông giữa thánh và phàm nó rất là khó. Mình tiếp cận được với Chúa, mình tiếp cận với Thượng Đế rất là khó, tại mình là phàm tục, mình là người tội lỗi, sinner, pesher. Và còn bên kia là thánh hiền, là bậc cứu rỗi. Và vì vậy cho nên hai cái nó khác nhau, hai cái nằm ngoài nhau. Mà nó có một cái sự ngăn cách giữa hai cái, một cái cloison étanche giữa hai cái. Nó không có cho cái này thông thương với cái kia được. Vì vậy cho nên cái sự liên hệ, cái sự cảm thông giữa thánh và phàm rất là khó. Tại mình chỉ là mình chỉ là người phàm thôi, mình chỉ có tội lỗi thôi. Và với cái tư tưởng đó mình có cái mặc cảm. Bởi vì vậy cho nên mình cầu xin một sự cứu độ, một cái lòng thương từ cái bậc thánh hiền. Trong khi đó ở Đông phương đó, thì cái thấy nó khác. Khi mà người Phật tử mà chắp tay mà xá Phật á, thì nói rằng là năng lễ sở lễ tánh không tịch. The one who bows and the one who is bowed to, they are both by nature empty. Tức là trong người này có người kia, trong người kia có người này. Nó có nghĩa là Bà Đức Thế Tôn, con đang lễ Ngài, nhưng mà con thấy rất rõ Ngài cũng là empty, và con cũng là empty. Nghĩa là con được làm bằng nhất chất liệu không phải là con, mà Ngài làm được bằng những chất liệu không phải là Ngài. Vì vậy cho nên con thấy rõ là con có trong Ngài và Ngài có trong con. Vì vậy cho nên nó vượt được cái rào cản, vượt được cái cloison étanche để mà có cái communion, có một cái sự cảm thông. Phật chúng sanh tánh thường rộng lặng, đạo cảm thông không thể nghĩ bàn lần vậy nữa. Cái đó là cái nhìn bất nhị. Còn cái nhìn kia là nhìn nhị nguyên. Và khi mà mình nhìn bằng cái nhìn nhị nguyên thì mình thấy thánh và phàm khác nhau. Tạo hóa với tạo vật là hai cái hoàn toàn khác nhau. Và chính cái tư tưởng nhị nguyên đó nó sinh ra rất là nhiều kỳ thị, discrimination, kỳ thị giữa đạo này với đạo khác, giữa màu da này màu da khác, giữa cái chủng loại này với chủng loại khác.
và tạo ra không biết bao nhiêu là chiến tranh, bao nhiêu là đổ nát. Nó tạo ra những cái sợ hãi, sự căm thù. Trong khi mà chúng ta quán chiếu thì chúng ta có thể tìm ra được cái tính tương tức giữa cái này và cái kia. Vật chất với tinh thần. Trong cái nhìn gì là lớn nguyên vật chất chỉ có thể là vật chất thôi, không thể là tinh thần được. Không có thể thấy rõ được là trong tinh thần nó có vật chất và trong vật chất nó có tinh thần. Ví dụ với cái nhìn lớn nguyên đó, tức là cho vật chất và tinh thần là hai cái khác nhau, thì khi nhìn mặt trời thì mình chỉ thấy mặt trời là một cái khối vật chất, helium với những cái chất khác, một khối lửa, phần lớn làm bằng cái chất helium. Và như vậy là mặt trời là một cái khối vật chất cháy. Như vậy thì cái tinh thần nó nằm ở đâu? Khi nhìn trái đất thì thấy trái đất giống như là một cái sinh môi, một cái environment. Và người ta nói tới cái materia inerte là cái vật chất vô tri. Và như vậy người ta thấy rõ ràng là cái vật chất nó vô tri, nó rất là khác với là cái tinh thần là hữu tri. Nhưng mà khi mà chúng ta lấy một cái hạt bắp lên mà nhìn nó, thì chúng ta không thể nói rằng hạt bắp này là vật chất vô tri được. Tại nếu chúng ta gieo hạt bắp xuống đất thì nó biết, nó có cái biết, nó biết nảy mầm, nó biết làm ra những cái lá bắp nhỏ nhỏ rất là sát xinh, nó có thể làm ra hoa bắp và nó có làm ra trái bắp, nó có cái biết ở trong đó. Bởi vì mình thấy rõ ràng rằng là hạt bắp không phải là vật chất mà thôi, nó cũng là tinh thần, nó cũng là tâm thức. Và khoa học ngày nay cũng tìm ra được là những cái điện tử, những cái hạt bụi kia nó hành xử một cách rất là thông minh. Các điện tử có thể cách xa nhau hàng ngàn cây số, các điện tử nó có cái cách thông tin với nhau. Và vì vậy cho nên một cái hạt cát, một cái hạt bụi, một cái hạt điện tử nó có cái thông minh của nó. Vì vậy cho nên cái thấy nhị nguyên của mình về vật chất và tinh thần nó không có đúng. Trong cái đó, với cái thấy nhìn, với thấy bất nhị thì mình nhìn trái đất, đất mẹ như là một sinh vật. Thì Tây phương cũng đã có những nhà khoa học, những nhà sinh vật học, họ đã nói như vậy. Khi mà tôi quán chiếu hành tinh xanh thì tôi thấy đó không phải là một khối vật chất nữa, mà đó là một cái sinh vật. Mà có một nhà sinh vật học Hoa Kỳ tên là Lewis Thomas. Ông ta viết cuốn sách đó. Ông viết với cuốn sách đề là The Lives of a Cell, là những hình thái sống khác nhau của một tế bào. Thì ông ta diễn tả hành tinh đất là một tế bào, tức là một sinh vật chứ không phải là vật chất vô tri nữa. Và đúng như vậy, nếu là vật chất vô tri mà tại sao trái đất có thể sản xuất ra các bậc thánh nhân như là Chúa Kitô, như là Bụt? Và đất mẹ là mẹ có biết bao nhiêu vị Bụt, bao nhiêu vị Bồ Tát. Cha mình, mẹ mình và chính mình cũng là con của trái đất. Vậy tại sao mình nói trái đất là vật chất vô tri? Cho nên nhìn bằng con mắt bất nhị, non đua,
thì mình có thể thiết lập được cái liên hệ rất mật thiết với đất mẹ. Và mình thấy cái liên hệ đó rất là sâu sắc. Nó phát sinh ra cái cảm tình, nó có cái sự va chạm giữa trái tim này với trái tim kia, chứ không phải là nhìn như là lạnh lùng bằng cái lý trí mà thôi. Mình dùng trái tim để mình nhìn đất mẹ, và mình thấy rằng giữa đất mẹ và mình nó có một liên hệ mẹ con. Mẹ sinh ra mình cũng là con của đất mẹ, và trở về nương tựa đất mẹ giúp cho mình chữa lành những cái thương tích trong thân, trong hình hài của mình và trong tâm của mình. Đó là nhờ cái thấy bất nhị. Cơ đốc giáo biến hình, không còn là Cơ đốc giáo nữa dưới cái nhìn lớn nguyên. Vì vậy cho nên nếu mình là một người tín hữu Cơ đốc mà mình muốn phục hồi lại cái giá trị đích thực của Cơ đốc giáo, là mình phải tập nhìn bằng con mắt bất nhị. Khi mà mình nhìn Chúa Giêsu với là nhìn mình bằng con mắt bất nhị, thì mình thấy cái liên hệ giữa mình và Chúa nó rất là thân thiết. Mà có biết bao nhiêu cái chứng cớ để cho mình nhìn như vậy. Tại vì trong Thánh Kinh có nói rất rõ là Kitô là con của Thượng Đế, nhưng mà cũng là con của con người. The Son of God, but the Son of Man at the same time. Thì tại sao mình mà là con của con người thì có tất cả những cái chất phàm của con người, phải không? Và con của Thượng Đế thì có tất cả những chất thánh của Thượng Đế. Và vậy cho nên chất phàm với chất thánh nó ở chung. Và nếu mình sâu hơn nữa thì mình thấy rõ ràng là cái chất thánh kia nó được làm bằng những chất phàm. Nếu mình biết sử dụng những chất phàm thì mình làm ra được những chất thánh. Cũng như là nếu mình sử dụng được buồn thì mình làm được hoa sen. Hoa sen rất là đẹp, rất là thơm. Nhưng mà nếu không có cái buồn dơ và hôi thì làm sao làm được hoa sen. Thì khi mà thấy cái liên hệ giữa thánh và phàm, giữa sen và buồn rồi, thì không còn kỳ thị nữa. Không còn kỳ thị, không còn sợ hãi nữa, thì không còn chiến tranh, không còn khổ đau nữa. Và lúc đó mình mới có cảm thông được với Chúa Kitô một cách rất là sâu sắc. Còn không thì Chúa Kitô ngàn đời vẫn là Chúa Kitô, và mình ngàn đời vẫn là mình. Hai bên không có thể nào gặp nhau được. Mà Thánh Kinh nói rất rõ là Kitô là the Son of God and the Son of Man. Mà chính Đức Kitô cũng nói như vậy. Ở trong đạo Buộc thì nói rất là rõ là sinh Phật bất nhị. Tức là chúng sanh, tức là con người, tức là living being với Phật là Buddha. Không phải là hai cái thực tại tách rời nhau mà có. Không có một cái hàng rào, không có một cái bức tường ngăn cách giữa hai bên, không có cái croissant étanche giữa hai cái. Không có thể nào lấy Phật ra khỏi chúng sanh, và không thể nào lấy chúng sanh ra khỏi Phật. Nhìn vào Phật thì mình thấy chúng sanh đã tu tập cho nên mới thành được Phật. Nhìn vào sen thì mình thấy có buồn cho nên mới có sen. Và khi nhìn vào chúng sanh thì mình thấy rõ ràng có Phật tánh ở trong đó. Không có thể lấy Phật ra khỏi chúng sanh, và không thể lấy chúng sanh ra khỏi Phật. Đó là cái nhìn bất nhị. Non-dualistic
reality between living beings and Buddha rất là rõ. Cho nên bây giờ chúng ta muốn chia sẻ giáo lý đạo Bụt cho Tây phương đó, để Tây phương có thể thừa hưởng được cái tuệ giác của Bụt đó, thì chúng ta phải cẩn thận. Tại vì nếu chúng ta không cẩn thận thì Tây phương lại lưỡng nguyên hóa đạo Bụt, lại là biến chất đạo Bụt nữa, như là đã làm biến chất đạo Thiên Chúa. Tại cái khuynh hướng tư duy của Tây phương là như vậy rồi, luôn luôn tách rời ra. Mà cái chuyện này đã bắt đầu rồi đó. Ví dụ như là hiện bây giờ đã có một phong trào dùng chánh niệm mindfulness đưa vào trong các lĩnh vực như là y tế, kinh tế, giáo dục, ngay cả thương mại nữa. Người ta nói mindfulness rất là hay, vì vậy cho nên tôi muốn thành công, cho nên tôi muốn mượn cái mindfulness đem tới. Ví dụ như tôi là một nhà doanh thương, một businessman, tôi muốn đạt tới một sự thành công, tức là giàu, cách xù rất là nhiều tiền, một cái công nghiệp rất là lớn, thì tôi là nhà doanh thương và đây là cái đối tượng của tôi. Bây giờ tôi muốn học cái mindfulness để tôi có thể thành công dễ dàng trong cái enterprise đó, trong cái công nghiệp đó. Nghĩa là tôi vẫn mãi mãi là tôi, và cái mục đích của tôi vẫn mãi mãi là mục đích của tôi. Tôi chỉ cần anh tới giúp cho tôi thành công được thôi. Tây phương đang suy nghĩ như vậy đó. Cũng như nói là trong lĩnh vực y khoa, trong lĩnh vực y khoa, tôi muốn chữa trị những cái tâm bệnh hay là những cái thân bệnh này. Tôi muốn vẫn là tôi, và cái công việc chữa trị vẫn là công việc chữa trị, nhưng mà tôi cần mindfulness, tôi cần để tôi có thể thành công được. Và cái thấy đó là cái thấy lượng nguyên rõ ràng. Tại vì khi mà đưa mindfulness vô, mà thực tập mindfulness như là cái bản chất của nó, thì nó thay đổi con người này, và nó thay đổi cái mục này, một mục đích này. Chứ không phải là nó giữ nguyên cái này và nó giữ nguyên cái này, nó thay đổi. Đôi khi thực tập mindfulness rồi thì thấy không có cần đi tới đây nữa, vẫn có hạnh phúc như thường, không có cần thành công nữa. Cho nên nếu quý vị là những vị giáo thọ mà đang có ý muốn đem Phật Pháp mà chia sẻ, mà truyền bá ở Tây Phương để cho Tây Phương bất khổ, phải cẩn thận. Nếu mà không cẩn thận thì Tây Phương sẽ làm biến chất Đạo Phật, rồi dùng cái tư duy nhị nguyên để mà biến chất và không nắm được cái Đạo Phật. Mindfulness cái đó là một cái technique mà không còn là một cái tuệ giác nữa. Mà chính là Đông Phương cũng vậy. Cái khuynh hướng tư duy theo nhị nguyên á, nó cũng rất là nhiều. Và hiện bây giờ cái Thiên Chúa giáo mà được thực tập ở Đại Hàn hay ở Việt Nam hay Ấn Độ, nó cũng là thứ Thiên Chúa giáo đã biến hình rồi, tức là Thiên Chúa giáo nhị nguyên, chứ không có nằm ở trong cái tinh thần của đạo học Đông Phương nữa. Trong tinh thần đạo học Đông Phương đó, thì Phật sinh bất nhị, giữa Chúa và người nó tương tức, và chất phàm với chất thánh, hai chất đó nó liên hệ với nhau. Nếu không có chất phàm thì không có chất thánh. Bởi vì vậy cho nên chúng ta phải rất cẩn thận. Thì
100 năm nay đã có nhiều nhà khoa học, nhà nghiên cứu Tây phương, nghiên cứu về đạo Phật. Nhưng mà tại vì cái lề thói suy tư lưỡng nguyên nó còn quá mạnh, cho nên dầu là tiếng Phạn rất là giỏi, tiếng Pali rất là giỏi, tiếng Tây Tạng rất là giỏi, đã dịch, đã coi, đã xem hết tất cả các kinh điển, nhưng mà cái thấy của họ vẫn không có đạt, tại vì cái lề thói lưỡng nguyên đó. Một phần là tại vì có những người Phật tử họ không có vượt thắng được cái tư duy lưỡng nguyên, cho nên họ đã báo cáo lại, họ đã ghi chép lại, họ đã truyền tụng lại đạo Phật không có được trung thực lắm, nó có tính cách lưỡng nguyên. Cũng như là cái 12 nhân duyên đó, 12 nhân duyên nó không có phải là giáo lý liệu nghĩa, nó có mục đích cắt nghĩa cái sự tiếp tục của sinh mạng này với sinh mạng khác, luân hồi thôi. Và khi mà đọc vào cái đó thì mình bị lừa liền lập tức. Cho nên họ mới nói rằng là Niết Bàn là gì? Niết Bàn là hư vô, là hoại diệt, là một cái chết vĩnh viễn. Và mục đích của người Phật tử là đi tới cái chết vĩnh viễn, là eternal death. The ultimate end of the Buddhist practice is eternal death. Rất là nhiều nhà nghiên khảo cứu Phật học Tây phương đã nói như vậy. Một cái truyền thống mà trong đó cái mục đích duy nhất là đi tìm cái chết vĩnh cửu, mà có hàng trăm triệu người đi theo, chuyện rất là lạ. Mà tới thấy những người đó rồi họ rất là yêu sự sống, họ rất là yêu sự sống. Vậy mà nói rằng là họ đi tìm cái chết vĩnh cửu, vậy mà nói được và có chứng cứ đàng hoàng. Đối với những người đó, cũng như đối với những người Phật tử mà hiểu sai á, theo cái nhị nguyên á, thì trong kinh có nói rằng là Niết Bàn sinh tử thì không hoa. Không hoa tức là những hoa đốm mà mình thấy trong cái không, nó không có thiệt. Ví dụ có người nào đó tới đấm mình một cái trong con mắt á, thì tự nhiên mình nổi lên 36 ngọn đèn, rồi mình thấy rằng là trong không gian có nhiều hoa, mà những hoa đó đâu có thiệt. Vậy thì Niết Bàn và sinh tử, Niết Bàn và luân hồi là hai cái tách riêng khỏi nhau á. Nó cũng không có thiệt. Niết Bàn là chính nằm ở trong sinh tử, mà sinh tử nó nằm ở trong Niết Bàn. Niết Bàn tức là cái không sinh không diệt, Niết Bàn là cái hạnh phúc, sự bình an. Thì có một vị thiền sinh đó, một thầy đó tên là Thiền Hội, ở thế kỷ thứ 12 mới tới bạch thầy. Thầy nói, thầy Vân Phong, bạch thầy nói chúng con phải đi tìm cái không sanh không diệt. Vậy thì chúng con đi tìm cái không sanh không diệt ở đâu? Thì thiền sư Vân Phong nói rằng con đừng đi tìm đâu xa, con tìm cái không sanh không diệt ngay ở trong cái có sanh có diệt. Cái câu đó rất là hay, có nghĩa là cái Niết Bàn nó phải tìm ngay trong cái sinh tử, cái Nirvana nó tìm ngay ở trong cái samsara. Cũng như là cái chất thánh mình tìm ngay ở trong chất phàm. Nếu mình biết cách thì mình có thể biến cái chất phàm thành chất thánh. Nếu mình biết cách nhìn á, thì cái samsara đó nó trở thành ra cái Niết Bàn. Tức là Niết Bàn sinh tử
thì không hoa. Ở trong kinh Bụt có dạy một câu như thế này: nước trong bốn biển nó chỉ có một cái vị thôi, một cái taste thôi, một cái gu thôi. Cái đó là vị mặn. Tuy là đại dương mênh mông nhưng mà chỉ có một vị thôi, đó là vị mặn. Thì cái giáo lý của tôi, sự thực tập của tôi cũng chỉ có một vị thôi. The taste of freedom là cái vị giải thoát. Giải thoát tức là tự do. Mục đích của đạo Bụt là đi tìm tự do. Mà nếu không phải có mục đích và có công năng đem lại tự do thì cái đó không phải là đạo Bụt. Mà tự do đây là tự do đối với cái gì? Tự do đối với hai cái. Trước hết là những cái phiền não, tức là những cái afflictions, như là đam mê, hờn giận, ganh tị, sợ hãi, tuyệt vọng, si mê. Cái đó gọi là klesha, phiền não. Phiền não tiếng Anh dịch là afflictions. Trong đó có cái sự sợ hãi, trong đó có cái sự đam mê, trong đó có cái hận thù, trong đó có cái tuyệt vọng. Thì mình tự do, trước hết là tự do đối với những cái như vậy. Và cái thứ hai là sở tri. Là những cái tri giác của mình, những cái thấy của mình, những cái thấy sai lạc của mình. Ví dụ như cái thấy sai lạc là cái chất phàm và chất thánh là hai cái không có ăn nhập gì với nhau. Thánh chỉ là có thể là thánh, phàm chỉ có thể là phàm thôi. Mà thấy cái cách theo cái kiểu lưỡng ngược như vậy, tức là một cái chướng ngại, một cái sở tri chướng. Còn khi mà bị tham đắm, giận hờn, ganh tị nó trói buộc thì gọi là phiền não chướng. Và khi bị những cái thấy sai lạc nó trói buộc thì gọi là sở tri chướng. Thì nếu mà cởi được những sợi dây đó, nếu mà thoát ra khỏi hai cái đó thì mình có tự do. Mà cái tự do đó là niết bàn. Và trong kinh có nhiều đoạn mà Bụt nói rất rõ niết bàn là gì. Niết bàn là sự vắng mặt của phiền não và của sở tri. Tức là mình buông bớt được một cái phiền não thì mình có được một ít niết bàn. Và mình buông bỏ được một cái sở tri, cái hiểu lầm thì có một ít niết bàn. Và niết bàn có thể có được ngay trong giây phút hiện tại. Nếu mình biết buông bỏ để làm gì? Để có tự do. Buông bỏ tức là let go, tức là release. Ví dụ như một người đang giận, cái mặt nó đỏ phừng lên, ngó dễ sợ luôn, lửa nó cháy rần như vậy, tức là địa ngục rồi gì nữa. Nhưng mà nếu người đó thấy được sự thật và phát khởi được cái tâm từ bi thì tự nhiên cái cơn nóng
nóng sốt đó nó mất đi, và người đó cảm thấy một cái sự mát mẻ, an lạc, thảnh thơi. Không còn nhiệt não, trạng thái không còn nhiệt não tức là niết bàn. Thì khi mà mình buông bỏ được một cái hận thù là có niết bàn rồi. Mà nếu mình buông bỏ thêm một cái nghi ngờ là niết bàn nhiều hơn nữa. Vì vậy cho nên niết bàn là không cái chuyện mơ tưởng xa xôi. Nhưng mà các nhà khảo cứu Tây phương họ nghĩ rằng niết bàn là chỉ khi nào chết rồi mới có niết bàn. Eternal Nirvana is eternal death. Thì có một lần người ta hỏi Đức Thế Tôn, Ngài nói tới niết bàn trong giây phút hiện tại. Le Nirvana en ce monde. Le Nirvana visible. Thế nào gọi là hiện pháp niết bàn? Hiện pháp niết bàn. Le Nirvana visible, hiện pháp là có thể thấy được liền bây giờ. Thì Đức Thế Tôn nói rằng hiện pháp niết bàn trong hiện tại là cái sự vắng mặt của phiền não và của sở tri chướng. Và sự thực tập của mình là để làm gì? Sự thực tập của mình là để buông bỏ phiền não và buông bỏ sở tri chướng. Và hai cái phiền não và sở tri chướng nó dính líu tới nhau. Vì mình có những hiểu lầm, vì mình có những cái tri giác sai lầm, cho nên mình mới có nhiều phiền não. Ví dụ như là mình tin rằng mình có một cái linh hồn bất diệt, bất tử. Mình có cái ta riêng biệt, một cái linh hồn bất tử. Thế cái đó là một cái sở tri chướng này. Bao nhiêu lo sợ, bao nhiêu khổ đau, bao nhiêu mặc cảm nó được phát hiện ra là tại vì mình có cái niềm tin nơi một cái linh hồn bất tử, một cái eternal soul, một cái jiva. Tại vì mình tin rằng có cái ta, có cái self riêng biệt, cho nên mình mới so sánh mình với người khác để mình có cái mặc cảm. Cái mặc cảm là thua người đó, hoặc là hơn người đó, hoặc là bằng người đó. Thì cả ba cái mặc cảm đều đem lại khổ đau hết. Mặc cảm thua người ta đau khổ rồi, mà mặc cảm hơn người ta cũng đau khổ, và mặc cảm bằng người ta cũng đau khổ. Là tại vì có sự so sánh. Mình nếu mà không tin vào một cái ngã thì làm gì có ba mặc cảm đó. Vì vậy cho nên cái thấy về vô ngã là nó đem tới cho mình một cái tự do rất là lớn. Mình không có sợ hãi nữa. Và biết bao nhiêu cái sở tri như vậy, cái tri giác sai lầm như vậy. Và buông bỏ bớt một cái thì có thêm một ít nước bàn. Càng buông bỏ thì niết bàn càng nhiều. Cho nên niết bàn không phải là cái mà mình đi tìm ở trong tương lai, nhất là sau khi chết. Tại vì Đức Thế Tôn có dạy hiện pháp niết bàn, tức là niết bàn c'est une chose possible ici et maintenant. Niết bàn là một cái gì có thể có được ngay trong giây phút hiện tại. Và trong cái kinh trong chơi trừ phương ngoại mà mình mới học cách đây 2 năm thì có câu rất là hay. Chim chóc nó ưa trở về với không gian thanh thang, mấy con nai thì ưa trở về với đồng quê, còn những người khôn khéo khôn ngoan thì họ trở về với niết bàn, họ sống an lạc, họ không có bon chen ở trong cái thế giới của
của danh lệ, của sinh diệt, của phiền não. Nó thật là hay. Thành ra Niết Bàn là cái mình có thể được. Bởi vì vậy cho nên khi mà mình diệt được hết á, phiền não và sở tri á, thì cái Niết Bàn gọi là cứu cánh Niết Bàn, Niết Bàn tuyệt đối, gọi là vô dư y, vô dư y Niết Bàn. Và khi mà vẫn còn tàn dư của phiền não, của sở tri thì gọi là hữu dư y Niết Bàn. Còn cái tàn dư của nó, của phiền não, còn sở tri thì gọi là hữu dư y, là le nirvana avec reste, some remaining. Và những cái còn lại tức là upadi. Upadi này tức là những cái phiền não còn lại, những cái tàn dư của phiền não còn lại gọi là những cái asrava. Mà mình dịch là tùy miên. Mình dịch là lậu. Lậu nghĩa là nó rò rỉ, nó còn chạy, nó chưa hoàn toàn hết. Người đó đã có nhiều hạnh phúc lắm rồi, người đó đã có khá nhiều Niết Bàn rồi, nhưng mà cái phiền não và cái sở tri nó chưa hết hoàn toàn. Cho nên người đó tuy là có Niết Bàn, nhưng mà Niết Bàn đó là Niết Bàn hữu dư y, le nirvana avec reste, which remains. Còn cái này là anu padi sesa nirvana, Niết Bàn vô dư y, tức là không còn phiền não, có sở tri, tức là một vị thánh thành đạt hoàn toàn, a perfect saint. Mà trong đạo Phật một cái con người mà diệt hết phiền não một cách hoàn toàn đó gọi là một vị A La Hán. A La Hán. Còn nếu mà chưa hết á, thì người đó không phải vị A La Hán, người bên đó có thể là một vị bất lai hoặc là thất lai, Anaham, Tudaham, Anaham, chứ chưa phải là A-la-hán. Vậy thì một con người ấy, trong cái đời sống hiện tại, trong cái kiếp này có thể đạt tới cái Niết Bàn vô dư y là không còn phiền não và sở tri. Đó là bậc giác ngộ lớn, một vị thánh nhân, perfect saint, holy man. Và nếu chưa diệt được hết tất cả những cái tùy miên, những cái asrava, những cái lậu, những cái rò rỉ đó, lậu nghĩa là còn chạy, còn rỉ ra, thì tuy là mình cũng có đạt được Niết Bàn, nhưng cái Niết Bàn đó gọi là Niết Bàn hữu dư y. Nhưng mà có những thế hệ Phật tử họ đã hiểu sai, hiểu lầm. Họ nghĩ là vô dư y là khi mà diệt hết cả năm uẩn thì mới được. Tức là khi phải chết, không còn năm uẩn nữa thì mới là Niết Bàn tuyệt đối, là không có đúng. Thành ra họ hiểu lầm, họ cho Upadi á
là Skanda, là năm uẩn, là rất là sai. Năm uẩn không có tội tình gì hết. Chỉ khi nào mình không có thấy được năm uẩn là không có thực chất á, và mình bị vướng vào năm uẩn thì lúc đó mình mới bị vướng thôi. Thì cái đó gọi là thú uẩn, năm thú uẩn. Upadana, Skanda. Gọi là năm thú uẩn. Thú này á, là bị vướng mắc, bị kẹt. Vì vậy cho nên nói Upadi là Skanda là một sự sai lạc. Nó đưa tới cái ý niệm rằng là chỉ khi nào buông bỏ cái năm uẩn này thì mới có niết bàn vô dư y, là một cái rất là sai lạc. Và cái đó làm cho người Tây Phương hiểu lầm rất là nhiều, và đã đi tới cái ý tưởng là niết bàn á, là một giai đoạn hạnh phúc vài ba chục năm, rồi sau đó là tiếp nối bằng cái chết vĩnh cửu. Và vì vậy cho nên nói dư y này, hữu dư này là uẩn, là sai. Phải nói dư y này là thú. Upadi là upadana. Cái này là đúng, còn cái này là sai. Và biết bao nhiêu đoạn kinh là rải rác trong kinh có nhiều chỗ nói rất rõ là ngay trong kiếp này là có những người họ có thể đạt tới được cái niết bàn vô dư y. Và như vậy có nghĩa là vô dư y, dư y nó chỉ có nghĩa là upadana thôi, chứ không có nghĩa là Skanda. Tức là mình vẫn có năm uẩn, nhưng mà mình vẫn có niết bàn tuyệt đối. Ví dụ như Bụt đó, Bụt có năm uẩn nhưng mà không có dư y này. Đây là một cái mình phải chữa lại ngay trong kinh Pháp Cú Dhammapada, trong cái phẩm Phạm Chí Phẩm Brahmana Vagga, thì cũng có đến 3 bài kệ nói về chuyện này, là cái vị A-la-hán có thể đạt tới được cái giải thoát hoàn toàn, đạt tới được cái niết bàn mà không còn tàn tích, không còn những cái sai sót lại. Thì có cái ví dụ rất là rõ mà người ta nói ra là có cái thành phố đó bị một bọn cướp tới, nó cướp, nó tàn phá, nó đốt, rồi nó giết người, nó cướp của. Thì bây giờ đây á, mình đã tiêu diệt được bọn cướp rồi, nhưng mà có một số nó chạy đi, nó không có mặt ở trong thành phố nữa, nhưng mà có thể nó sẽ trở về. Thì đó hình ảnh của hữu dư y. Tuy là bọn cướp đã bị tiêu diệt, nhưng mà một phần tàn dư của nó vẫn còn nấp đâu đó. Vậy thì cái hạnh phúc không có, sự an ninh không có tuyệt đối. Và chỉ khi nào mình bắt được hết tất cả những cái tên cướp còn lại thì gọi là vô dư y. Thì cái ví dụ đó rất là hay. Nhưng mà khi mà những người họ nghĩ rằng Upadi là Skanda thì họ nói rằng chỉ khi nào có an ninh hoàn toàn là khi cái thành phố đó tiêu diệt hoàn toàn, tức là nó cũng không còn nữa.
nó không còn nữa thì đâu còn an ninh làm gì nữa, đâu cần an ninh làm gì nữa, đâu cần hạnh phúc làm gì nữa, đâu cần an toàn gì nữa. Vậy mà cũng nói được. Ở trong đạo Bụt có những cái vị rất là thông minh, có những người Phật tử rất là thông minh, như là thầy Vajubandhu, thầy Asanga, thầy Nagarjuna, thông minh cực kỳ. Nhưng mà cũng có những người không có thông minh gì hết, cho nên mới truyền đạt lại những lời Bụt dạy sai lầm rất là nhiều. Và nếu mình học á, mình không theo những nguyên tắc nghiên cứu của mình thì mình bị lừa rất là nhiều. Và các học giả Tây phương của mình cũng bị lừa rất là nhiều. Vậy thì trong 4 sự thật á, là khổ, yêu biên, tập, the making of yêu biên. Diệt, and of yêu biên. Và đạo, the path leading to the end of yêu biên. Thì có những cái tông phái cho rằng diệt á, sự thực thứ ba là vô vi, là niết bàn tuyệt đối. Nhưng mà cũng có những cái truyền thống, những cái tông phái nói diệt ở đây tức là cái sự đối đãi với cái khổ thôi. Khổ diệt, khổ tức là sự có mặt của khổ, và diệt là sự vắng mặt của khổ thôi. Là mình theo cái nguyên tắc gọi là tánh tướng biệt quán. Thì mình nói rằng một á, là cả 4 cái đều vô vi hết. 2 là 4 cái đều là hữu vi hết. Để mà thiết lập sự liên hệ giữa 2 cái đó, giữa 4 cái đó. Bởi vì vậy cho nên trên cái bình diện gọi là hữu vi á, thì khổ, tập, diệt, đạo là 4 cái nó khác nhau. Cái khổ không phải là cái vui, mà cái con đường đưa tới khổ là không phải con đường đưa tới hạnh phúc. 4 cái nó nằm riêng ra nhau. Nó mình nằm trên cái bình diện gọi là tích môn, có phải như vậy không? 4 cái nó nằm ở ngoài nhau, nó bắt đầu như vậy. Nhưng mình nhìn cho kỹ thì thấy rất rõ là 4 cái nó có liên hệ tới nhau. Vì vậy cho nên ở trong cái Đại Chúng Bộ là một trong 20 bộ phái được thành lập vào khoảng 140 năm sau ngày Bụt nhập diệt. Thì Đại chúng bộ có chủ trương rằng cái khổ nó có cái lợi ích của nó. Chính cái khổ đó giúp cho mình đi tới được với đạo. Đại chúng bộ chủ trương rất giống lần mai. Tức cái khổ nó có cái vai trò của nó.
Nó có một trong mấy chục cái chủ trương của Đại Chúng Bộ thì có cái chủ trương là khổ có công năng đưa chúng ta tới với đạo. Tại vì mình có khổ cho nên mình mới tìm tới con đường tâm linh. Rất là đúng. Thành ra khổ nó có đóng cái vai trò rất là hay, cũng như buồn nó đóng cái vai trò làm thành sen. Và có một cái chủ trương khác nữa là cái khổ cũng là thức ăn. Nếu mình biết cách thì khổ là một thức ăn rất là tốt. Khổ đau từng nuôi ta lớn lên. Đó là nhạc của Giải Nghiêm, có phải vậy không? Khổ đau nó làm cho mình thành người, có phải vậy không? Khổ đau cho biết làm cho mình có cái sự từng trải, có cái tự giác. Vì vậy cho nên cái khổ nó có liên hệ tới cái hạnh phúc, nó có liên hệ tới cái con đường đưa tới hạnh phúc. Và từ từ mình thấy được cái liên hệ duyên sinh giữa bốn cái, và từ từ mình mới đi tới cái bản môn. Trên cái tích môn á, quý vị có từng coi phim Zorro chưa? Thầy đang làm chàng hiệp sĩ Zorro. Thì đây là cái bình diện tích môn. Bốn cái nó ở ngoài nhau. Ở ngoài nhau. Cái này không phải là cái kia. Bốn cái nó là những cái pháp hữu vi, những cái pháp hữu vi. Nhưng mà khi mà mình quán chiếu duyên sinh thì mình thấy bốn cái nó liên hệ với nhau rất là mật thiết. Và khi mình đi xuống bản môn mình thấy bốn cái nó là một, nó không có cái riêng biệt. Cho nên trong tâm kinh mình tụng sáng nay đó là không có khổ, không có tập, không có diệt, cũng có đạo. Như là những cái thực thể tách biệt. Trong khổ có ba cái kia, và trong tập cũng có ba cái kia, trong diệt cũng có ba cái kia, và trong đạo cũng có ba cái kia. Thì như vậy mình đi tới vô vi. Và nếu mà vô vi thì phục vô vi luôn cả bốn cái. Còn nếu là hữu vi thì phải hữu vi luôn có bốn cái. Chứ đừng có nói rằng là chỉ có một cái là vô vi, còn ba cái là hữu vi. Đó là chủ trương của Đại Chúng Bộ, rất gần với mình. Đại Chúng Bộ là cái phe cấp tiến, còn cái phe Thường Tọa Bộ là bảo thủ hơn. Cứ là khổ quá. Và vì vậy cho nên dưới ánh sáng của những cái gì mình mới học sáng nay á, thì con đường Bát Chánh Đạo á, tuy gọi là con đường nó đưa tới cái sự diệt khổ và đem tới an lạc, đã đem tới niết bàn á, nhưng mình thấy rất rõ là theo cái nhận thức bất nhị á, thì cái cứu cánh với cái phương tiện không phải là hai cái nó tách rời nhau. Tức là means and the end, they are not separate entities. Và lần mai mình nói rằng there is no way to peace, peace is the way. Không có con đường nào đi tới an lạc hết. An lạc chính là con đường. Đúng rồi, mình phải an lạc trong từng bước chân, từng hơi thở. Chứ không phải là mình phải chịu cực khổ thời gian 5-7 năm thực tập rồi mới có an lạc. Cho nên cái thực tập của mình là lần mai là sự thực tập an lạc bây giờ và ở đây. Chứ không phải nói là tôi phải cực khổ, ép sát trong 4-5 năm thì tôi mới có bắt đầu an lạc. Vì như vậy là cái cứu cánh nó với cái phương tiện là không có tách rời ra được. Không có thể lấy cứu cánh ra khỏi phương tiện và không có thể lấy phương tiện ra khỏi cứu cánh. Đó là cái nhìn bất nhị.
There is no way to happiness. Happiness is the way. Mình không có thể nào nói tôi phải khổ trong 10 năm rồi tôi mới có hạnh phúc được. Không, muốn có hạnh phúc thì phải hạnh phúc liền bây giờ. Thở cũng hạnh phúc, mà đi cũng hạnh phúc. Thì freedom cũng vậy đó. Ví dụ như anh là một người tội bị giam 30 năm ở trong tù. Và anh nghĩ rằng lâu lâu tổng thống hay là vua của anh có thể ân xá để cho anh được ra khỏi tù sớm. Và anh cứ ngồi anh chờ. Anh chờ để có tự do. Nhưng mà nếu anh được có một vị giáo thọ đi vào trong tù dạy cho anh, thì anh đừng có chờ, anh phải có tự do ngay từ bây giờ. Anh cứ thở, anh mỉm cười, anh thấy rất rõ là trong tù cái bông hường nó nở không có đẹp thua cái bông hồng ở bên ngoài. Anh nhìn bông hồng đi, bông hồng này nó không có xấu hơn bông hồng ngoài xã hội đâu. Và ở trong này anh có nhiều thời giờ để ngắm bông hồng hơn nữa. Và không khí nó cũng rất là trong lành. Và anh có thể bắt đầu có tự do bây giờ, chứ đừng có đợi 10 năm nữa mới có ân xá anh mới ra. Thì dạy cho người đó thì người đó có hạnh phúc và có tự do liền. Thì chúng ta cũng vậy. Chúng ta không cần phải cực khổ thực tập trong bao nhiêu năm thì mới có tự do, mới có hạnh phúc, mới có niết bàn. Chúng ta có thể có tự do, có hạnh phúc, có niết bàn ngay trong giây phút hiện tại. Hôm kia lúc 3 giờ khuya thầy ngủ, thức dậy, thầy dạy thầy viết câu này: There is no way to Nirvana. Nirvana is the way. Và vì vậy cho nên ngồi trong này, ngồi trong pháp đường này, nếu quý vị buông bỏ được, bắt đầu có Nirvana rồi. Buông bỏ những lo âu, buông bỏ những giận hờn, buông bỏ những thành kiến, những sở tri là quý vị bắt đầu có Nirvana. Và Nirvana càng ngày càng lớn, hạnh phúc càng ngày càng lớn. Mà không cần phải chết mới có Nirvana. Bây giờ mình thở, mình ngồi mình thở vài phút để mình hướng cái Nirvana trước khi thầy giảng kinh. Có ai giác ngộ chưa? Mai mốt về thành phố mình hỏi: anh đi lần mai về có cái gì? Có đem cái gì theo về không? Nirvana. Về Nirvana có nghĩa là sự mát mẻ, tình trạng thanh lương và cái sự thảnh thơi, tự do. Cái câu kinh mà chúng ta đọc thấy ở trong Như Thị Ngữ, Itivuttaka, và đọc ở trong Vô Vấn Tự Thuyết Udana, cái câu đó trong đó buộc công nhận hai cái loại sự thật. Một cái sự thật ước lệ, conventional truth,
là có sinh, có diệt, có không, có tác giả, có tác nghiệp, có hành. Và đồng thời cũng công nhận một sự thật khác sâu hơn là không sanh, không diệt, không vô, không hữu, không tác, không hành. Tỳ kheo, thế hữu sanh, hữu tác hành, hữu vô sanh, vô hữu, vô tác, diệt, vô tác, vô sở hành. Trong nguyên văn tiếng Pali ấy, thì nói rằng là này các vị tỳ kheo, ở trên đời nó có cái sanh, cái hữu, cái tác, cái hành, nhưng mà cũng có cái không sanh, không hữu, không tác, không hành. Tại vì nếu không có cái không sanh, không hữu, không tác, không hành thì không có nẻo thoát cho những cái có sanh, có hữu, có tác, có hành. Rất là rõ. Có chữ escape, tức là cái nẻo thoát. Thì trên bình diện cái này là tích môn, còn cái này là bản môn đó. Cái này là bản môn, cái là tích môn. Thì trên bản môn này nó có sanh, nó có hữu, nó có tác và nó có hành. Có 4 cái. Chúng ta đang đi kiếm tài liệu để chúng ta chỉnh lại cái 12 nhân duyên. Chúng ta đang còn ở trong cái chủ đề 12 nhân duyên. Ở trên bình diện tích môn thì sự thực là có sanh, có hữu, có tác, có hành. Nhưng mà trên bình diện bản môn thì có cái vô sinh, vô hữu, vô tác, vô hành. Ra tâm, vô tâm, kritam, sang skritam. Cái giới này là aratam, abhutam, akritam, asamskritam. Ở tại Làng Mai á, quý vị được nghe giảng rất là nhiều lần về cái sanh, cái diệt, cái có và cái không. Nghe nhiều lần lắm rồi. Thành ra bây giờ mình khỏi phải nói lại. Tại khi mà nói có sanh, có hữu, nó có nghĩa là có sanh, có diệt, có hữu, có vô. Cái điều này rất là quan trọng. Tại vì hễ có sanh thì là phải có diệt. Đó là cái luật tương đãi.
Không có sanh thì thôi, nhưng mà hễ có sanh là có diệt, mà hễ có diệt là có sanh. Thế nên đây là cái cặp đầu tiên là sanh diệt. Cặp thứ hai là hữu và vô. Có hữu, có vô. Một trong những cái khuyết điểm của 12 nhân duyên đó là nhắm mũi dùi tới cái hữu. Làm sao để mất cái hữu thì không còn sanh, thì không còn sanh tử luân hồi nữa. Nhưng mà nếu mà diệt, nếu mà trốn cái hữu thì lọt vào cái vô. Hễ mà có ái, có thú rồi đó, có craving với có attachment rồi thì có being. Và hay có being là hữu thì phải có birth again. Vì vậy trên cái aim của mình là non-being. Cho nên cái 12 nhân duyên đó nó khiến người ta hiểu lầm rất là nhiều. Là đạo buộc đi tìm cái non-being. Trong khi đó thì chính Đức Bổn Sư dạy rằng mình phải vượt thoát being và non-being, hữu và vô. Mà khi mà mình coi 12 nhân duyên, mình học 12 nhân duyên, mình thấy như là cái mục đích của sự thực tập là để chỉ để đập phá cái being, để cho being không còn thôi. Và nếu being không còn thì có non-being. Bởi vậy trên mục đích của mình là non-being, là cái ta hiểu lầm mình để kiếm cái eternal death là rất là đúng. Thành phải nhắc rằng cái hữu đó phải đi theo cái vô. Mình sẽ trở lui. Và cái cách của mình là lần mai giúp cho người ta hiểu cái hữu và cái vô, vượt thoát cái hữu vô rất là dễ. Mình nói đây là cái con đường, đây là đây là cái gạch nó tượng trưng cho dòng chảy thời gian, và đây là điểm sinh và đây là điểm diệt. Hễ có sinh thì thế nào cũng phải có diệt. Và trong cái đầu của mình á, cái sở tri của mình á, là sinh á, là từ vô mà trở thành hữu, phải vậy không? Mà cái segment này từ S đi lui là tượng trưng cho cái vô. Trước đây mình không có, mình thuộc về thế giới của không có, mình không có ở đây. Trước khi cha mẹ sinh mình không có ở đây. Đây là cái cách của mình suy nghĩ, chứ sự thật nó không phải như vậy. Rồi bắt đầu từ cái S là mình bắt đầu có đó, hữu. Và mình hữu cho đến D là thôi rồi. Rồi mình đi vào vô lại. Và vậy cho nên mình nói rằng cái ý niệm về sinh và về diệt á, nó thiết lập được là nhờ cái ý niệm về hữu và về vô. Và mình đem cái ví dụ đám mây đó. Đám mây nó có từ không mà trở thành có không? Hình như không phải như vậy. Trước khi là đám mây thì nó đã là cái gì rồi? Nó không có tới từ hữu vô. Và khi mà mình không thấy đám mây nữa thì đám mây nó có phải từ hữu mà trở thành vô không? Thế cũng không đúng. Nó thành mưa, thành tuyết. Cho nên nói đám mây nó từ không mà trở thành có, rồi từ có trở thành không là sai. Và con người nó cũng vậy. Con người là đám mây đẹp hơn nhiều. Và vì vậy cho nên khi mà đào gốc được, nhổ gốc được cái ý niệm về sinh diệt á, thì nhổ gốc luôn được cái ý niệm hữu vô. Thành đã đạt tới cái vô sinh vô hữu. Thấy được cái vô sinh vô hữu có thể được. Vô sinh nghĩa là vô sinh vô diệt, vô hữu tức là vô hữu vô vô. Phải thấy như vậy, một cặp hết. Thì mình không có mất thời giờ để nói về hai cái đầu. Bây giờ mình phải nói cái thứ ba. Cái thứ ba nó ít người nói, là vô tác.
Vô tác tức là không có cái chủ thể, không có cái ngã. Kỳ trước mình đã nói là mưa thôi, chứ không cần có một người làm mưa. There is rain, but there is no rainer. Thành ra trong cái 44 bài kệ thắng nghĩa thì mình bắt đầu bằng cái bài kệ đầu là không hề có chủ nhân, không kẻ làm người chịu. There is no proprietor, there is no owner of anything. Có một cái hình hài này, nhưng mà không có người chủ của hình hài này. There is no owner of this body. There is this consciousness, but there is no owner of this consciousness. There is thought, but there is no thinker. You don't need a thinker in order for thought to be possible. Không cần có thinker mà cái thought, không cần có người, không cần có lớp puncher, mà vẫn có cái puncher như thường. Rodin có cái tàn cái tường là lớp puncher, mà không thấy puncher đâu hết. Vì vậy cho nên cái câu đầu là nói không hề có chủ nhân. No proprietor, no owner of anything. Cái đó là vô ngã, mình phải biết. Thường thường mình có tin rằng mình là chủ nhân. Mình là chủ nhân của hình hài này, mình là chủ nhân của tâm thức này. Hình hài này, tâm thức hình hài này và tâm thức này là vật sở hữu của một cái ngã. Và trong đạo Buộc dạy chúng ta rằng không có cái ông chủ đó, không có cái người làm chủ, chỉ có hình hài và tâm thức thôi, chỉ có năm uẩn thôi, mà không có người làm chủ năm uẩn. Không có một cái ngã có thể lấy ra khỏi năm uẩn. Không kẻ làm người chịu. Không kẻ làm người chịu. Cái làm là actor, là tác giả. Người chịu là thọ giả. Thọ giả tức là cái người chịu, tức là người gánh chịu những cái hậu quả của công việc mình làm. Cái này mới thiệt là đạo Buộc. Chứ còn cái mà nghiệp báo kia là nó còn mang nặng cái giáo lý của Upanishad, vẫn tin vào một cái linh hồn bất tử. Chính cái người mà làm ra cái hành động đó, cái người đó sẽ nhận chịu cái quả báo. Người làm và kẻ chịu là một, tại vì có một linh hồn bất tử. Ví dụ mình làm ra một cái phước đức nào đó thì có thể là mình nhận được cái kết quả liền chiều hôm nay, hoặc là 20 năm sau nhận được kết quả. Thì là có người làm, có kẻ chịu. Có người làm kẻ chịu tức là tác giả và thọ giả. Nhưng mà trong đạo Buộc nói không có tác giả, không có thọ giả. Và cái nghiệp báo, cái action, cái karma với cái retribution, ở trong đạo Buộc phải hiểu theo nghĩa đó mới đúng là đạo Buộc nguyên chất. Còn nếu không á, là đạo Buộc pha loạn, diluted Buddhism. Nếu mà tin rằng có một linh hồn bất tử
nó đi ngang qua, nó tạo nghiệp và nó gánh chịu nghiệp đó, vẫn là một cái, vẫn là một cái linh hồn đó, vẫn là một người đó, thì cái đó không phải là đạo Buddha. Tại vì đạo Buddha không công nhận có một cái ngã thường tại, không có một cái living principle, nó bất tử, không có một cái linh hồn bất tử. Còn nếu mà hiểu quả báo theo kiểu có một cái người làm người chịu là một á, thì nó không phải là Phật giáo, nó không phải là của Buddha. Tại vì đạo Buddha chủ trương vô ngã. Tại sao vậy? Tại vì quan sát thì thấy rằng trong năm uẩn không có cái giây phút nào mà không có sự biến chuyển, không có cái gì có thể kéo dài được hơn một sát na. Một sát na sau nó đã thay đổi rồi. Sắc cũng vậy, mà thọ, tưởng, hành, thức cũng vậy, sinh diệt không ngừng trong từng giây phút. Và vì vậy cho nên không có cái gì thường tại, bất biến ở trong con người hết. Mà nếu mà tin rằng có một cái linh hồn thường tại bất biến thì cái đó không phải là đạo Buddha. Có hình hài, có tâm thức, nhưng mà hình hài và tâm thức chuyển biến trong từng giây từng phút. Cái này làm duyên cho cái sau làm duyên cho cái sau nữa. Nó có sự chuyển biến, nó có nhân quả, nó có quả báo, nhưng mà không có người làm, không có cái chịu. Cái đó là cái khó nhận, nhưng mà nó là sự thật. Nó trái với cái nhận thức thông thường, nhưng mà mình phải quán chiếu để mình thấy là không có một cái subject, một cái living principle, một cái ngã bất biến thường tại, nó đi ngang qua những cái biến chuyển. Cho nên hiểu luân hồi, về hiểu nghiệp và hiểu báo theo cái tinh thần vô ngã thì mới đúng là đạo Buddha đích thực. Còn nếu không là đạo Buddha một ít thôi, pha loãng với là đạo Bà La Môn, bảo Upanishad. Ông Manslefried de son acte, tức là mình phải gánh chịu hậu quả của cái tạo tác của mình, thì tức là lạc vào cái tà kiến gọi là ngã. Vì vậy cho nên cái vô tác này nó xô ngã cái ý niệm về ngã, nó xô ngã cái ý niệm về một ông chủ, the owner, the proprietor. Nó xô ngã cái ý niệm về một cái linh hồn bất tử, một cái tác giả nó nằm ngoài tác nghiệp. Và nếu mà nhìn vào cái thế này thì mình thấy, mình nhìn cái chuyện tạo hóa, tạo ra thế giới dưới ánh sáng này, thì mình sẽ thấy nó rất là khác. Không thể nào có một tạo hóa nằm ngoài tạo vật được. Nếu có tạo hóa thì tạo hóa đó chính là tạo vật. Thì trong 16 câu hỏi mà Buddha không có chịu trả lời đó, mai mốt mình sẽ học về 14 câu hỏi đó. Thế giới là vĩnh hằng hay là đoạn diệt, là câu hỏi đầu. Thế giới là hữu biên, hữu hạn hay là vô hạn, là câu hỏi thứ 5. Linh hồn và thân xác là một hay là hai cái khác nhau, là câu hỏi thứ 9. Như Lai
có tồn tại sau khi nhập qua đời không, là câu hỏi thứ 11. Có 14 câu hỏi như vậy. Và 14 câu hỏi đó luôn luôn Bụt nói tôi không trả lời. Không phải là tại vì Bụt không biết, tại vì trả lời không được, là câu hỏi đặt sai. Thế kỷ thứ 2 trước Thiên Chúa Giáng sinh đó, có một nhà chinh phục người Hy Lạp lên làm vua, gọi là vua Milanda. Và ông ta cai trị cái miền Punjab bây giờ ở miền Tây Ấn Độ, một cái vương quốc khá hùng mạnh. Và ông theo học đạo Phật với một cái thầy rất là giỏi, tức là thầy Nagasena, tức là Na Tiên Tỳ Kheo đó. Và ông thầy đó ông giỏi quá đi, ông giải thích cho vua về những cái vấn đề này rất là hay. Và tất cả những cái vấn đáp giữa thầy Nagasena với vua Milinda đó nó được ghi lại trong cuốn kinh gọi là kinh Na Tiên Tỳ Kheo Kinh. Và hiện bây giờ mình có, chắc chắn là có bản tiếng Việt rồi. Na Tiên Tỳ Kheo Kinh mình phải mua một cuốn nếu mình chưa có, xóm nào. Thì có một bữa vua mới hỏi thầy: bạch thầy, linh hồn với thân xác là một hay là hai? Linh hồn ở đây là Jiva. Jiva là cái living principle. Cái hồn đây tức là một cái gì? Cái ngã bất biến. Mà người ta nghĩ rằng là nó trú ở trong cái thân mình. Rồi cái thân mình, khi mà cái thân mình tiêu hoại rồi thì cái linh hồn đó nó đi ra ngoài, nó tìm một cái thân khác. Đó là cái kiểu hiểu theo kiểu luân hồi mà không phải là đạo Phật. Thì thầy Nagasena rất là trung kiên với lại phương pháp Phật giáo, nói câu đó tôi không trả lời. Thì vua nói: lạ chưa, trước đây Đại Đức đã đồng ý với tôi rằng là câu hỏi nào mà tôi hỏi thì Ngài cũng trả lời rồi, tại sao bây giờ Thầy không có chịu trả lời? Thầy Na Tiên Nagasena mới nói rằng là Đại Vương rất là hùng biện. Cái gì mà Đại Vương cũng có thể nói được. Bây giờ thay vì Đại Vương hỏi tôi hỏi Đại Vương một vài câu. Đại Vương đừng có từ chối những câu hỏi của tôi nghe. Được, thầy cứ hỏi đi. Thì thầy Na Tiên hỏi: Đại Vương, ở trong hoàng cung đó, mấy cái xoài ngọt hay là chua? Vua nói: làm sao tôi trả lời được? Tại sao Bệ Đà Hà nói rằng Đại Vương nói sẽ trả lời mà không trả lời, mà bây giờ nói không trả lời? Vua nói: tại vì trong hoàng cung đâu có xoài đâu mà nói mình bảo tôi trả lời là nó ngọt hay là nó chua. Đúng rồi, trong hoàng cung đâu có trồng xoài. Không có xoài trong hoàng cung. Vậy thì làm sao tôi có thể nói được xoài trong hoàng cung ngọt hay là chua? Thì thầy Na Tiên mới mỉm cười nói: Đại Vương, thì câu hỏi của Ngài cũng vậy. Làm gì có linh hồn bất diệt mà nói rằng là nó là một hay là không phải là một với thân thể? Vua rất là chịu. Làm gì có cái linh hồn bất diệt đó mà nói rằng là nó là một hay không phải là một với cơ thể? Đó, có những cái câu hỏi không trả lời là tại vì nó không phải là mình không biết trả lời, nhưng mà câu hỏi nó dựa trên những cái ý niệm sai lầm. Có 14 câu hỏi, như là Như Lai sau khi chết còn hay là không còn, hay là vừa còn vừa không còn, hay là không còn cũng không còn,
Bốn câu hỏi như vậy về Như Lai. 4 câu hỏi về linh hồn và thể xác, 4 câu hỏi về thế giới hữu hạn hay vô hạn, 4 câu hỏi về thế giới thường hay là vô thường. Vì vậy cho nên vô tác ở đây nó có nghĩa là chỉ có các pháp nó làm duyên cho nhau thành một cái dòng liên tục. Nó có thể có nhân, có quả, có nghiệp, có báo, mà không cần có một tác giả và thọ giả, không cần có người làm và kẻ chịu, tức là không có ngã. Đó là sự thật rất là khó nhận. Tại vì thường chúng ta đã quen tin rằng có cái linh hồn bất diệt rồi. Thành đến khi nghe nói như vậy là, tại vì trong cái bối cảnh của tôn giáo và đạo học Ấn Độ, lúc đó là phần lớn mọi người đều tin ở Brahma là đại hồn, the universal soul. Brahma, Phạm Thiên, là cái linh hồn tổng thể của tổng thể, linh hồn của vũ trụ. Brahma là the universal soul. Và mỗi người trong chúng ta đều có cái individual soul, là Atma. Và chúng ta phải luân hồi một thời gian để mà gột sạch những cái chướng ngại, ràng buộc, rồi mai mốt mới thoát khỏi cái thân phận luân hồi, rồi mới đoàn tụ lại với Brahma. Đó là cái lý thuyết, đó là niềm tin của Ấn Độ giáo, của Brahma, Bà La Môn giáo. Thì trong cái khung cảnh người ta tin vào Mahatman với là Hina Atman đó, thì buộc đưa ra cái làm gì có Atman, làm gì có đại hồn với tiểu hồn, không có một cái living principle nó bất biến, nó thường tại hết. Thì cái đó là một phát súng thần công, một phát súng đại bác, nó bắn vào trong cái thành trì tín ngưỡng của Bà La Môn giáo, rất là khó chấp nhận. Và điều đó đã khó cho người ta chấp nhận rồi. Nhưng mà còn thêm một cái cú đại bác lớn nữa, nó tới tiếp, là vô hành. Vô hành, vô tác lại còn vô hành nữa. Ban đầu thì mình nói rằng không có ngã, nó chỉ có những cái pháp, nó có những cái sự vật thôi, nó nương vào nhau, nó tạo ra nhân quả, nó tạo ra nghiệp báo. Và sau khi buộc nhập diệt á, thì cái giáo lý vô tác đó nó được thực hiện rất là rõ bởi những cái bộ phái như là bộ phái Thượng Tọa Bộ, Theravada và Đại Chúng Bộ, Mahasangika. Rồi cái bộ phái hữu bộ đó, Sarvastivada đó, là bộ phái chủ trương tất cả đều có, chỉ có một cái không có thôi, là cái ngã. Thì tất cả cái bộ phái Sarvastivada đó, hữu bộ đó, Sarvastivada hữu bộ, thì nói rằng là ngã không pháp hữu. Tuy rằng cái ngã không có, nhưng mà những cái yếu tố của hiện hữu nó có. Sattva asti, tức là tất cả đều có. Tức là chỉ ngừng tới đây thôi. Nhưng mà buộc không có ngừng tới đây, buộc đi một bước nữa, là nói những cái pháp đó
Gọi là những cái hành đó, những cái samskara đó, những cái samskrita đó, trong ruột của nó là nó trống không. Các pháp thật ra nó trống rỗng ở trong nó không có phải là những cái chắc thật. Và đây là cái giáo lý về không. All formations are empty. Và chúng ta có một kinh là không chư hành mà chúng ta sẽ học, đã in ra phát ra cho mọi người rồi. Không chư hành kinh là tất cả các pháp, tất cả các hành đều trống rỗng, không có một cái bản chất, không có một cái tự tính, không có cái self nature. Và ngay trong thời Bụt thì Bụt đã dạy rồi, và có một số các thầy học rất là kỹ rồi. Nhưng mà ngay trong thời Bụt thì người ta đã hiểu lầm Bụt rất là nhiều. Tại vì cái giáo lý này nó rất là radical. Nó là một cuộc cách mạng tư tưởng rất là lớn. Và vì vậy cho nên ngay trong những cái đệ tử của Bụt có nhiều người không hiểu được. Ngã đã không có rồi, mà pháp cũng không thật có nữa, hành cũng không thật có nữa. Và ở ngoài họ tấn công rất là nhiều. Họ nói là Bụt Thích Ca chủ trương cái thuyết hư vô đoạn diệt, nihilism. Và ngay trong thời đạo Bụt người ta đã lên án Bụt là chủ trương một cái thuyết hư vô chủ nghĩa, nihilism, aniantism. Và ngay trong cái kinh Người Bắt Rắn đã có câu đó. Bụt than phiền rằng tôi đâu có dạy thuyết hư vô đoạn diệt, mà người ta cứ nói tôi dạy thuyết hư vô đoạn diệt. Và thầy Xá Lợi Phất thấy rất là rõ là mình bị tấn công nhiều phía quá, cho nên Ngài tạm ngưng dạy cái pháp không, Ngài dạy cái ngã không trước. Và vì vậy cho nên có cái khuynh hướng nói là ngã không pháp hữu. Nhưng kỳ thực cái giáo lý đích thực của Bụt là vượt thoát vừa cái hữu vừa cái vô. Cái hữu, cái being là một cái tà kiến rồi, mà cái non-being cũng là một cái tà kiến. Hữu vô, being và non-being là cái khái niệm thôi, phải vượt thoát. Và cái đó nó nằm cái hai. Vô hữu. Vô hữu nghĩa là vô hữu vô vô, phi hữu phi vô. Vô sinh nghĩa là vô sinh bất diệt, phi hữu vô vô. Thì cái đúng của đạo Bụt là sự thật nó nằm ngoài cái ý niệm hữu và vô. Mà tại sao mình chủ trương ngã không pháp hữu thì nó không có được hoàn toàn đúng. Vì vậy cho nên vào khoảng 100 năm trước khi Thiên Chúa Giáng sinh thì các kinh điển Bát Nhã ra đời, khai thác triệt để cái giáo lý vô hành, tức là viên đạn thứ tư, viên đại bác thứ tư mà Bụt bắn ra. Everything is empty. Thì tâm kinh chúng ta đọc sáng nay là như vậy. Quán Bồ Tát quán tự tại, khi quán chiếu thâm sâu Prajna Paramita, 4 soi thấy 5 uẩn đều không có tự tánh, đều là không hết. 5 uẩn là sắc, thọ, tức hành thức, đều không có self nature, đều là empty hết. Và khi mà khám phá ra được rồi thì vượt thoát tất cả những lo lắng, buồn khổ. Đó là cái kinh mà mình tụng hàng ngày. Thì trước đó đã có giáo lý không rồi, nhưng mà mãi cho đến thế kỷ thứ nhất trước Thiên Chúa Giáng sinh khoảng 100 năm thì các kinh Bát Nhã mới bắt đầu ra để mà phát triển cái giáo lý này. Và vì vậy cho nên mình thấy rõ ràng là nếu mà mình muốn dựng cái 12 nhân duyên như là một giáo lý liễu nghĩa
mà có khả năng đưa tới cái chánh kiến, tức là la vie juste đó, thì mình phải nói đủ 4 cái. Chúng ta còn nhớ là kinh Kaccayana thì Đức Thế Tôn nói chánh kiến là cái gì? Trả lời thầy Kaccayana thì Đức Thế Tôn nói là review chánh kiến, tức là vượt thoát cái hữu và vô. Cái chánh kiến là vượt thoát hữu vô, vượt thoát cái này. Mà nếu mình vượt thoát hữu vô được thì mình cũng vượt thoát được sinh diệt. Chánh kiến là phải thấy rằng hữu vô là tà kiến và sinh diệt cũng là tà kiến. Và chánh kiến nếu mình tiếp tục á, thì là vô tác, là phải là vô tác, vượt thoát tác giả và thọ giả. Và đi một bước nữa là chánh kiến là vượt thoát cái quan niệm hành là những cái pháp hữu vi. Tại vì có pháp hữu vi thì phải có pháp vô vi. Vì vậy cho nên thoát khỏi cái pháp hữu vi và vô vi. Tại vì chừng nào có hữu vi thì chừng đó là có vô vi. Có phải vậy không? Và mình có thể lấy cái hữu vi ra khỏi cái vô vi không? Mình có thể lấy cái vô vi ra khỏi hữu vi không? Mình đã nói, mình đã biết rằng Niết Bàn không có thể lấy ra khỏi cái sinh tử, và sinh tử không thể nào lấy ra Niết Bàn, ra khỏi Niết Bàn. Thì cái hữu vi và vô vi cũng như vậy. Và vậy cho nên cái thấy thứ tư nó giúp cho mình thấy được cái hữu vi và cái vô vi là hai cái thực tế, không phải là hai thực tế riêng biệt. Và vì vậy cho nên Zorro không có thể vẽ, không có thể ký tên như cũ nữa. Thay vì thầy đang làm Zorro này, cái thanh gươm này nó thì không có thể vẽ như vậy được. Thì vẽ như vậy tức là giống như là cái bản môn nó có ngoài tích môn. Vậy cho nên Zorro mới là phải vẽ như thế này. Tích môn là thanh gươm mới của Zorro. Nó là phải vẽ như vậy này. Tích môn không có lấy ra khỏi bản môn được. Bản môn không lấy ra khỏi tích môn được. Niết bàn và sinh tử không phải là hai thực tại riêng biệt. Mình đang ở sinh tử mà đi tìm Niết bàn là rất là buồn cười. Mình đang ở luân hồi mà đi tìm Niết bàn ngoại luân hồi là tức cười. Cái khóa An cư Kiết Đông này là để dành, trước hết là để dành cho những người xuất sĩ, cho nên học kinh nó hơi khó một chút. Thành ra các vị cư sĩ đi tới tham dự khóa mùa đông thì bắt buộc phải học kinh hơi nhiều.
Nên hơi khó một chút thì ráng chịu. Trời ở ngoài đẹp lắm. Nếu mà tâm mình nó không có bị vướng mắc bận bịu thì Niết Bàn nó có ngay trong giây phút hiện tại, có đủ giải thoát.